Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí tuệ Phật học. Đây là series Đức Phật đã thực sự dạy điều gì? Tập 7. Trong tập trước, chúng ta đã cùng nhau nhìn vào một tinh thần rất đặc biệt trong lời dạy của Đức Phật. Tinh thần đừng tin vội, mà hãy tự mình thấy biết và kiểm chứng. Đức Phật không trao cho con người một niềm tin để nương tựa, mà trao cho họ trách nhiệm tự quan sát, tự trải nghiệm và tự đi trên con đường giải thoát của chính mình. Từ đó, một câu hỏi sâu hơn được đặt ra. Nếu Đức Phật nhấn mạnh vào trải nghiệm trực tiếp như vậy, thì vì sao có những câu hỏi, dù được đặt ra nhiều lần, Ngài lại chọn không trả lời? Chính từ câu hỏi ấy, chúng ta bước vào nội dung của tập hôm nay. Trong suốt cuộc đời giảng dạy của mình, Đức Phật đã trả lời vô số câu hỏi. Có những câu hỏi về khổ đau, về cách sống, về con đường tu tập, về sự chuyển hóa nội tâm. Nhưng cũng có những câu hỏi dù được đặt ra nhiều lần, Đức Phật đã không trả lời. Sự im lặng ấy không phải vì Ngài không biết, cũng không phải vì Ngài muốn giữ bí mật. Đó là một sự im lặng có chủ đích. Rất nhiều người, khi biết đến điều này, đã cảm thấy khó hiểu. Nếu Đức Phật là bậc giác ngộ, vì sao Ngài không trả lời tất cả? Nếu có thể giải thích mọi thứ, vì sao Ngài lại chọn im lặng trước những câu hỏi mà con người luôn tò mò? Để hiểu điều này, ta cần quay lại với một điểm cốt lõi trong lời dạy của Đức Phật. Mục tiêu của Ngài không phải là thỏa mãn trí tò mò của con người, mà là chấm dứt khổ đau. Có những câu hỏi nghe rất sâu sắc, rất triết lý, nhưng lại không giúp con người bớt khổ. Ngược lại, chúng còn có thể kéo tâm đi xa hơn vào suy luận, tranh cãi và rối rắm. Đức Phật nhìn thấy rất rõ điều đó. Có những người đến với Ngài không phải để tìm con đường thoát khổ, mà để tìm một hệ thống trả lời hoàn chỉnh về vũ trụ, về sự tồn tại, về những điều nằm ngoài kinh nghiệm trực tiếp của con người. Họ muốn biết mọi thứ bắt đầu từ đâu, kết thúc ở đâu, linh hồn tồn tại thế nào, hay sau khi chết sẽ ra sao. Nhưng Đức Phật không đi theo hướng ấy. Ngài không phủ nhận những câu hỏi đó là vô nghĩa. Ngài chỉ thấy rằng, trong khi con người còn đang bị đốt cháy bởi khổ đau, thì việc ngồi suy đoán về những vấn đề không thể kiểm chứng không giúp ích gì cho việc giải thoát. Có một hình ảnh rất mạnh thường được dùng để minh họa cho thái độ này. Một người bị trúng tên độc. Thay vì nhớ mũi tên ra để cứu mạng, người ấy lại yêu cầu phải biết ai, mũi tên làm bằng gì, lông tên lấy từ đâu, người bạn cao hay thấp, da ngăm hay da trắng. Nếu không được trả lời hết, người ấy sẽ không cho nhớ tên. Trong lúc còn đang hỏi, chất độc đã lằn khắp cơ thể. Đức Phật dùng hình ảnh này để chỉ ra một điều rất rõ ràng. Khi khổ đau đang hiện diện, điều cần làm là đối diện và xử lý khổ đau, chứ không phải thỏa mãn mọi câu hỏi mang tính suy luận. Sự im lặng của Đức Phật, vì vậy, không phải là né tránh. Đó là một sự từ chối có trách nhiệm. Ngài từ chối trả lời những câu hỏi không dẫn đến tự do. Ngài từ chối dẫn con người đi vào những con đường khiến tâm càng thêm rối loạn. Ngược lại, tất cả những gì Đức Phật dạy đều xoay quanh một trục rất rõ ràng. Khổ đau, nguyên nhân của khổ đau, khả năng chấm dứt khổ đau và con đường dẫn đến sự chấm dứt ấy. Bất cứ điều gì không phục vụ cho trục này, dù có hấp dẫn đến đâu, cũng không phải là trọng tâm trong lời dạy của Ngài. Điều này cho thấy Đức Phật là một người cực kỳ thực tế. Ngài không xây dựng một học thuyết để con người tranh luận. Ngài chỉ đưa ra một con đường để con người thoát khổ. Và chính tại đây, ta có thể thấy một điểm rất sâu trong tinh thần Phật dạy. Trí tuệ không phải là biết nhiều, mà là biết điều gì cần thiết. Biết điều gì giúp con người bớt khổ. Biết điều gì giúp tâm trở nên sáng suốt và tự do hơn. Và cũng biết điều gì, dù nghe có vẻ cao siêu, nhưng lại không dẫn đến giải thoát. Sự im lặng của Đức Phật, vì vậy, không phải là khoảng trống. Đó là một lời nhạc mạnh mẽ để con người quay về với điều cốt lõi. Quay về với trải nghiệm trực tiếp. Quay về với khổ đau đang có mặt. Quay về với khả năng chuyển hóa ngay trong đời sống này. Khi hiểu được điều này, ta sẽ không còn trách Đức Phật vì đã không trả lời mọi câu hỏi. Ngược lại, ta sẽ thấy sự im lặng ấy chứa đựng một trí tuệ rất lớn. Trí tuệ của sự chọn lọc, của lòng từ bi,
và của một người thật sự muốn con người được tự do. Và có lẽ chính trong sự im lặng ấy, Đức Phật đã dạy một bài học rất sâu. Đừng chạy theo mọi câu hỏi, mà hãy học cách đặt đúng câu hỏi. Câu hỏi đúng không phải là vũ trụ từ đâu sinh ra, mà là ngay lúc này, điều gì đang khiến ta khổ, và ta có thể làm gì để chấm dứt nó. Đi đến đây, chúng ta đã cùng nhau đi một hành trình. Không phải để học thêm thật nhiều khái niệm, mà để quay lại với những điều căn bản nhất trong lời dạy của Đức Phật. Nhìn lại toàn bộ series này, có thể thấy rất rõ một điều. Đức Phật không đến để trả lời mọi câu hỏi của con người. Ngài không đến để xây dựng một hệ thống tri thức bao trùm vũ trụ. Và Ngài cũng không đến để con người tôn thờ hay phụ thuộc. Điều duy nhất Đức Phật quan tâm là khổ đau của con người và khả năng chấm dứt khổ đau ấy. Ngài dạy con người nhìn thẳng vào khổ đau, thấy rõ nguyên nhân của nó, và từng bước tháo gỡ nó bằng chính sự tỉnh táo của mình. Ngài không bảo con người phải tin. Ngài không yêu cầu con người phải nghe theo vì uy quyền. Ngài chỉ nói, hãy nhìn, hãy thấy, và hãy tự mình biết rõ. Con đường mà Đức Phật chỉ ra không phải là con đường của sự trốn tránh cuộc đời, mà là con đường đi thẳng vào cuộc đời, đi thẳng vào những gì đang xảy ra trong thân và tâm. Không phải để né khổ, mà để hiểu khổ. Không phải để tìm một thế giới khác, mà để sống tự do hơn ngay trong thế giới này. Nếu phải gói gọn lời dạy của Đức Phật trong một tinh thần duy nhất, thì đó không phải là niềm tin, không phải là nghi lễ, cũng không phải là triết lý trừu tượng. Đó là trí tuệ đi kèm với trách nhiệm cá nhân. Trí tuệ để thấy đúng, và trách nhiệm để tự mình bước đi. Series này không nhằm đưa ra câu trả lời cuối cùng cho mọi người, bởi vì chính Đức Phật cũng không làm điều đó. Nếu series này có một mục đích, thì đó chỉ là giúp chúng ta quay lại với những câu hỏi đúng, những câu hỏi có khả năng làm thay đổi cách ta sống, cách ta nhìn và cách ta đối diện với khổ đau. Có thể sau khi xem xong, mọi người sẽ có một cảm nhận khác nhau. Nhưng nếu có một điều có thể được giữ lại, thì đó là lời nhắc rất giản dị này. Đừng sống một cách vô thức, đừng tin một cách vội vàng, và đừng bỏ quên khả năng tỉnh thức vốn có trong chính mình. Đức Phật đã không hứa hẹn thiên đường. Ngài chỉ ra con đường để con người bớt khổ và tự do hơn. Và con đường ấy cuối cùng không nằm ở đâu xa. Nó bắt đầu ngay từ khoảnh khắc ta chịu dừng lại, quan sát và nhìn lại chính mình. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.